Hạnh phúc em đo bằng gì? Bằng những tháng năm từng đi. Hạnh phúc anh luôn để dành là những tháng ngày bên em. Em đã yêu sai một người, anh cũng yêu sai em rồi. Nhưng sai của sai trên đời không là đúng đâu người. Tình yêu bình yên hạnh phúc ta không nên xây trên nước mắt người. Người ta cũng yêu, cũng mong được có em như anh thôi. Và nếu yêu em là tội, anh đây tù nhân suốt đời, được trói anh